Hello, xin chào các bạn. Thì lại là mình đây, chào mừng các bạn đến với kênh của mình nhé. Thì để tiếp nối những video làm ý tưởng về con vật của động vật, hôm nay mình đã lên ý tưởng như trên tay mình đây. Đó, mình sẽ làm con tôm nha. Đó, thì đây là hai cái râu con tôm này, phần ở mũi này, đó, phần đầu nhá, và phần mình rất là đẹp luôn nha các bạn. Đó, thì video này mình sẽ hướng dẫn làm con tôm nha. Nếu các bạn cảm thấy hứng thú ấy, thì xem tiếp video của mình nhé. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm ngay bây giờ đây. Để làm được một con tôm màu hồng như phần đầu video mình đã chia sẻ nhé, các bạn chuẩn bị cho mình một khổ giấy màu hồng hình vuông này. Đó, kích thước ở đây mình sẽ là 20 x 20 cm nha. Thì đầu tiên các bạn cắt chéo nó vào đường này, và nó ra này. Tại này gập tiếp nó vào này, đô nó vào nhé. Cái này như thế nhé, gập tiếp nó vào. Ra phần cạnh này thì gập vào đường giữa nhá. Cái này thì nhé, gập vào đường giữa này. Phần đáy này mình gập đôi nó vào nhé. Cái này như thế nhé, gập tiếp nó vào. Chào các bạn, banh nó ra này, banh vào này ra, đô nó vào nhé. Tức là chúng ta lấy kéo này, là cắt một đường này. Phần này đi, này, kéo này, mình cắt tiếp nha, thành cái râu của nó nhé. Này, cắt nó ra này. Đường này gập nó vào này. Cái này đẩy nó lên trên nha, nó lên trên. Phần này mình gập đôi nó vào này, cái này trên này gập đôi nó vào. Đó. Tiếp theo chúng ta gấp một đường này, cạnh trên này gấp xuống nhé, cạnh dưới này đẩy lên này. Phần đuôi nhá thì nó gấp lên này, sao cho cái cạnh này
cách cái phần đầu trên dao này tầm 1,5 cm nhé. Cái này cầm xuống nữa này. Này cầm lên này. Này cầm xuống nữa. Này nhảy lên này. Lên. Ok, sau đó chúng ta gập đôi các bạn nhé. Đây này, gập đôi các bạn. Đó, đầu cạnh này, kéo nó ra này, này kéo nó ra này, cái này đi này, kéo ra này. Cái này các bạn làm được, ok nhé, kéo ra nhé. Đó. Tiếp theo chúng ta lấy cái bút dạ này, vẽ cái mắt ra vào nhé, cái mắt ra vào. Ok, bút cong cái này. Đó. Thì video này làm cái con tôm này của mình đến đây đã hoàn thành nhá. Thì nếu các bạn cảm thấy thích thú thì đừng quên cho mình xin một like, một share, một subscribe nhá. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo nha.